Việc kiểm soát sức khỏe đường ruột trong chăn nuôi gia cầm là điều không đơn giản, đặc biệt là ở những khu vực chăn nuôi có áp lực mầm bệnh cao. Gần đây, nhiều đàn gà có biểu hiện ăn uống chậm lại, có những con đứng một chỗ, rủ lông, gục đầu, nhắm mắt lim dim. Trong chuồng xuất hiện phân sống, phân sáp bọt, đôi khi xuất hiện những bãi phân có dịch nhầy, phân có lõi đỏ như cà chua. Mổ khám thấy ruột căng phồng, có những nốt tròn nhỏ, dễ vỡ, bên trong chứa dịch lẫn máu, niêm mạc ruột hoại tử. Các biểu hiện trên thể hiện đàn gà đang bị viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng ruột non, kẻ thù nguy hiểm thách thức sức khỏe đường ruột. Ban đầu, đàn gà có thể nhiễm cầu trùng thuộc họ Eimeria. Chúng nằm trong đường ruột từ 4 đến 7 ngày để chui vào trong tế bào đường ruột, nhân lên, phá vỡ tế bào chui ra, gây viêm nhiễm và chảy máu trong đường ruột. Đây là cơ hội thuận lợi cho Clostridium, một vi khuẩn gam dương có sẵn trong đường ruột nhân lên nhanh chóng. Clostridium có thể tăng số lượng lên gấp đôi trong khoảng 7 phút. Chúng tiết ra đến 30 loại độc tố tác động lên tế bào thành ruột gây nhiễm độc huyết đường ruột, làm cho niêm mạc ruột bị viêm, lông nhung bị tổn thương và bong tróc. Chúng sinh khí làm cho đường ruột sưng, căng phồng. Cuối cùng chúng sản sinh ra một lượng lớn tế bào mới, được thải ra cùng với phân lẫn máu, niêm mạc ruột, bọt khí. Các con khác trong đàn sẽ ăn phải và bị lây nhiễm theo. Để kiểm soát bệnh viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng, chúng ta phải kiểm soát được cả Eimeria và Clostridium có trong khu vực chăn nuôi và trong đường ruột. Nguồn thức ăn nên nhập từ các công ty uy tín, không nhiễm độc tố nấm mốc và được cân đối dinh dưỡng. Quan trọng hơn cả là nguồn nước uống phải sạch sẽ, cần được kiểm tra định kỳ xem có bị nhiễm khuẩn hay không. Nước uống cần được xử lý bằng Aquapur 1000. Aquapur 1000 có thành phần là natri dichloroisocyanur, viết tắt là NADCC, là một hợp chất của clo, có tác dụng mạnh hơn các loại cloramin thông thường khoảng 120 đến 160 lần. Aquapur 1000 được bào chế dạng viên sủi nhập khẩu từ hãng Interchemi của Hà Lan. Một viên pha được 1,2 khối nước, giúp nguồn nước sạch khuẩn, an toàn cho vật nuôi. Nước uống được ngay sau khi pha khoảng 30 phút. Đối với bên trong đường ruột, pha vào nước uống Activo Liquid với liều 1ml cho từ 2 đến 3 lít nước uống cả buổi sáng hoặc buổi chiều, cho uống cách nhật để kiểm soát và tiêu diệt vi khuẩn Clostridium. Activo Liquid là một kháng sinh đặc biệt được chiết tách tinh khiết từ thực vật bởi hãng EW Nutrition của nước Đức. Activo Liquid với các thành phần có cấu trúc đồng nhất với màng tế bào vi khuẩn chui qua màng tế bào, tác động trực tiếp vào sự nhân lên của vi khuẩn Clostridium và các loại vi khuẩn khác như E. coli, Salmonella, Staphylococcus mà sau này không bị chúng kháng lại. Activo Liquid còn có tác dụng làm khỏe các mối nối đường ruột, giúp cho đường ruột chắc chắn, dày dặn và lông nhung được dài hơn. Trong từng trang trại khác nhau, sau các lứa chăn nuôi, chúng ta có thể nhận biết được giai đoạn nào có thể bị nhiễm cầu trùng. Có thể hay gặp ở giai đoạn khoảng 16 đến 20 ngày tuổi hoặc từ 30 đến 35 ngày tuổi. Đối với những ngày có nguy cơ đó, dừng uống Activo Liquid. Dùng cốc sa San-Ozan pha với liều 1 lít cho 10 tấn gà trong vòng từ 3 đến 5 ngày. Cốc sa San-Ozan là kháng sinh thảo dược điều trị cầu trùng được nhập khẩu từ Interchemi của Hà Lan. Cốc sa San-Ozan diệt được cả các họ Eimeria gây ra cầu trùng máu tươi và các họ gây ra cầu trùng ruột non. Activo Liquid và cốc sa San-Ozan là một cặp bài trùng giúp kiểm soát hoàn toàn sức khỏe đường ruột. Các loại cầu trùng và vi khuẩn gây viêm ruột hoại tử sẽ không còn cơ hội để gây bệnh. Đường ruột khỏe mạnh, hấp thu thức ăn tốt hơn, tiêu tốn thức ăn giảm khoảng 5%, từ đó mang lại lợi ích lớn cho người chăn nuôi. Khi đàn gà mắc bệnh viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng ở thể đã nặng, để điều trị, phải dùng dòng kháng sinh đặc biệt, tiêu diệt được vi khuẩn gam dương Clostridium, đồng thời kháng sinh phải vào được bên trong nội bào để xử lý được cầu trùng ghép thêm vi khuẩn bội nhiễm. Đó là lý do nhiều dòng kháng sinh hiện nay tác dụng không được như trước nữa. Sumochi 820VS, dòng kháng sinh đặc biệt, chuyên gia để xử lý vấn đề kể trên. Sumochi 820VS có hiệu quả tốt hơn hẳn các sản phẩm khác nhờ công thức đặc biệt. Với bản chất là sulfamonomethoxin có cấu tạo cao cấp, dễ tan, dễ hấp thu, tác động trực tiếp vào vi khuẩn gam dương, gam âm như Clostridium, E. coli và cả các loại cầu trùng, ký sinh trùng đường máu, đầu đen, lại được cộng hưởng thêm cả trimethoprim giúp tăng hiệu quả điều trị lên nhiều lần. Trường hợp đàn gà bị ghép cầu trùng quá nặng, cần cho uống thêm Dilacox 300-Ozan. Lưu ý, khi gà bị viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng, chúng bị đau bụng, lười vận động, giảm ăn uống. Chúng ta cần tăng máng ăn, máng uống để gà dễ ăn uống. Những con quá nặng phải bắt riêng ra một chỗ, bơm trực tiếp thuốc vào miệng. Chỉ cần đàn gà bệnh uống được Sumochi 820VS và Dilacox 300-Ozan thì dù bệnh viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng nặng đến mấy, cũng không còn là vấn đề lo ngại.
Thậm chí nếu đàn gà ghép thêm cả bệnh đầu đen hay ký sinh trùng đường máu cũng sẽ được giải quyết một cách triệt để. Với phương pháp phòng bệnh và trị bệnh như trên, chúc bà con xử lý được thật tốt vấn đề viêm ruột hoại tử ghép cầu trùng ruột non, giúp cho đàn vật nuôi có được đường ruột khỏe mạnh. Xin cảm ơn và chúc bà con chăn nuôi thành công.